Được thôi, đây là nội dung đã được lược bỏ các phần dẫn và hướng dẫn của bài thi. Yes, I hope so. Vâng, tôi hy vọng vậy. She thought they might be on your list. Cô ấy nghĩ rằng chúng có thể nằm trong danh sách của bạn. The first one is the Rose Garden Apartments. Đầu tiên là khu căn hộ Rose Garden. Well, we've got a lovely studio flat available at that time. Vâng, chúng tôi có một căn hộ studio xinh xắn còn trống vào thời điểm đó. I'm sure you'd enjoy the entertainment program there too, with Greek dancing in the restaurant. Tôi chắc chắn rằng bạn cũng sẽ thích chương trình giải trí ở đó, với các điệu nhảy Hy Lạp trong nhà hàng. And what is the cost for each of us? Và chi phí cho mỗi người chúng tôi là bao nhiêu? Now, the second one she mentioned was called Blue Bay. Bây giờ, cái thứ hai cô ấy đề cập có tên là Blue Bay. In fact, that's very popular, and it has some special features. Thực tế, nơi đó rất nổi tiếng và có một số đặc điểm đặc biệt. The main attraction is the large swimming pool with salt water. Điểm thu hút chính là hồ bơi lớn với nước mặn, and it isn't far from the beach either. Và nó cũng không xa bãi biển, so you don't have to be too energetic. Vì vậy, bạn không cần phải quá năng động. Let me just check. Để tôi kiểm tra một chút. No, 275 pounds, to be exact. Không, chính xác là 275 bảng. Now, there are just 2 more apartments to ask you about. Bây giờ, chỉ còn 2 khu căn hộ nữa để hỏi bạn. Is it something related to the sun, like sunshine? Có phải cái gì đó liên quan đến mặt trời, ánh nắng phải không? Any special features? Có đặc điểm gì đặc biệt không? Yes, it is rather well equipped. Vâng, nó được trang bị khá tốt. There are facilities for water skiing. Có các cơ sở vật chất cho môn trượt nước. Not at the hotel, but I'm sure you'll find some in our release. Không có ở khách sạn, nhưng tôi chắc chắn bạn sẽ tìm thấy một vài nơi ở Adelaide. And how much is that one? Và cái đó giá bao nhiêu? However, each person is required to pay that amount, and there must be a minimum of 2 people per apartment. Nhưng mỗi người phải trả số tiền đó và phải có ít nhất 2 người trong một căn hộ. Oh, unfortunately, I don't think that would be within our budget. Oh, tôi không nghĩ rằng nó sẽ nằm trong ngân sách của chúng tôi. Thật không may. The Grand? The Grand? Sounds nice. Nghe hay đấy. So that's very useful for all your shopping needs. Vì vậy, điều đó rất hữu ích cho mọi nhu cầu mua sắm của bạn. 319 pounds at that time. 319 bảng vào thời điểm đó. Too late, I'm afraid. Mơ, tôi e là quá muộn. But don't worry about that. Nhưng đừng lo lắng về điều đó. I just wanted to get an idea first. Tôi chỉ muốn có một ý tưởng sơ bộ trước đã. We can improve on that, Miss Nash. Chúng tôi có thể cải thiện điều đó. Cô Nats? Of course our holiday won't even cost 1,000 pounds together. Tất nhiên kỳ nghỉ của chúng tôi thậm chí sẽ không tốn đến 1.000 bảng cho cả hai. Now, if you go to the hospital, we cover 600 pounds. Bây giờ, nếu bạn phải vào bệnh viện, chúng tôi chi trả 600 bảng. And do you also cover a relative to travel to the holiday resort? Và chúng tôi cũng cho phép một người thân đến khu nghỉ dưỡng của bạn. My policy just says their representative will help you. Chính sách của tôi chỉ nói rằng đại diện của họ sẽ giúp bạn. And what happens if you miss your flight? Và điều gì sẽ xảy ra nếu bạn không lên máy bay? Air, nothing, as far as I can see on this form. Không có gì, theo như tôi thấy trên biểu mẫu này. No, I'll just jot that down. Không, tôi sẽ ghi chú lại điều đó. And we're particularly generous about loss of personal belongings, up to 3,000 pounds, but not more than 500 pounds for a single item. Và chúng tôi đặc biệt hào phóng về việc mất mát tài sản cá nhân, lên tới 3.000 bảng, nhưng không quá 500 bảng cho một món đồ. Then I'd better not take my laptop. Vậy thì tốt hơn hết tôi không nên mang theo máy tính xách tay của mình. You've really been helpful. Bạn thực sự đã giúp ích rất nhiều. I'm the assistant manager here. Tôi là trợ lý giám đốc ở đây. That's what I've got on the paper. Đó là những gì tôi có trên giấy. Thank you very much for your time. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã dành thời gian. Welcome, Simon. Chào mừng, Simon. Well, during the 1970s, my wife Liz and I had just acquired 80 acres of sheep farming land, and we decided to settle down and have children. Vâng, trong những năm 1970, vợ tôi Liz và tôi vừa mới mua được 80 mẫu đất chăn nuôi cừu, và chúng tôi quyết định ổn định cuộc sống và sinh con. Pretty soon,
We had a daughter, Sarah, and a son, Duncan. Chẳng bao lâu sau, chúng tôi có một cô con gái, Sarah, và một cậu con trai, Duncan. They particularly loved trains and gradually built up an enormous network of miniature railway track. Chúng đặc biệt yêu thích xe lửa và dần dần xây dựng một mạng lưới đường dây xe lửa thu nhỏ khổng lồ. I began to develop larger-scale models of locomotives, but we didn't think anything more of it until I went on a trip to a theme park near Birmingham and decided we could do a much better job. Tôi bắt đầu phát triển các mô hình đầu máy xe lửa quy mô lớn hơn, nhưng chúng tôi đã không nghĩ gì thêm về nó cho đến khi tôi có chuyến đi đến một công viên giải trí gần Birmingham và quyết định rằng chúng tôi có thể làm tốt hơn nhiều. So we set up a small one ourselves, based on the miniature railway, and we opened to the public for just a month that year, 1984, in July, our driest month, because our children said they didn't want our guests to have a miserable wet visit. Vì vậy, chúng tôi đã tự mình thành lập một công viên nhỏ, dựa trên đường sắt thu nhỏ, và chúng tôi đã mở cửa cho công chúng chỉ trong một tháng vào năm đó, 1984, vào tháng 7, tháng khô nhất của chúng tôi, bởi vì các con của chúng tôi nói rằng chúng không muốn khách của chúng tôi có một chuyến thăm ẩm ướt tồi tệ. I dealt with park business, and Liz carried on with the farm work. Tôi giải quyết công việc kinh doanh của công viên và Lee tiếp tục với công việc trang trại. It soon became clear that we had a successful idea. Chẳng bao lâu sau, rõ ràng là chúng tôi đã đi đúng hướng. We began to extend the railway track and lay it among more interesting landscape by planting trees, which in turn attracted more wildlife, and by making cuttings through the rock. Chúng tôi bắt đầu mở rộng đường dây xe lửa và đặt nó giữa khung cảnh thú vị hơn bằng cách trồng cây. Điều này đã thu hút nhiều động vật hoang dã hơn và bằng cách cắt xuyên quả đá. Nowadays, we're open all year round, and we're pleased to say that Vimridge is one of the most popular visitor attractions in the area, with 50,000 visitors a year. Ngày nay, chúng tôi mở cửa quanh năm và chúng tôi rất vui mừng được nói rằng Wee Mai là một trong những điểm thu hút khách du lịch nổi tiếng nhất trong khu vực, với 50.000 du khách mỗi năm. 1.5 million people have been through our doors since we opened. 1,5 triệu người đã đi qua cánh cửa của chúng tôi kể từ khi chúng tôi mở cửa. Our son Duncan has been a key figure at the park for the last 10 years, taking over my role in construction. Con trai chúng tôi, Duncan, đã là một thành viên trung thành của công viên trong 10 năm qua, tiếp quản công việc của tôi trong lĩnh vực xây dựng. And I'll say a little more about that in a moment. Và tôi sẽ nói thêm một chút về điều đó trong giây lát. And his new wife, Judith, has also joined the team in charge of retail. Và người vợ mới của anh ấy, Judith, cũng đã tham gia vào đội ngũ phụ trách bán lẻ. That's becoming a tremendous growth area for us. Đó đang trở thành một lĩnh vực tăng trưởng vượt bậc của chúng tôi. So have you finished your development of the site for the moment? Vậy hiện tại bạn đã hoàn thành việc phát triển địa điểm chưa? We're constantly looking for ways to offer more to our visitors. Chúng tôi không ngừng tìm cách để mang lại nhiều hơn cho du khách của mình. And there's now 1.2 kilometers of the line laid, but we'd like to lay more. Và hiện đã có 1,2 km đường dây được lắp đặt, nhưng chúng tôi muốn lắp đặt thêm. Because of the geology of the area, our greatest problem is digging tunnels. Do địa chất của khu vực, vấn đề lớn nhất của chúng tôi là đào đường hầm. We're also very pleased with a new installation of the go-kart arena, which is 120 square meters in area. Chúng tôi cũng rất hài lòng với việc lắp đặt mới khu vực đua xe go-kart, có diện tích 120 mét vuông. Again, the problem is the geology. Một lần nữa, vấn đề là địa chất. We had to level the mounds on the track for safety reasons. Chúng tôi đã phải san phẳng các gò đất trên đường đua vì lý do an toàn. We wanted to enable 5 to 12-year-olds to use the go-karts. Chúng tôi muốn cho phép trẻ em từ 5 đến 12 tuổi sử dụng xe go-kart. And the main attraction here is the Formula One kart. Và điểm thu hút chính ở đây là xe đua công thức 1. And then, finally, let's talk about our most recent development, the landscape swimming. Và cuối cùng, đến với sự phát triển gần đây nhất của chúng tôi, đó là hồ bơi cảnh quan. So how's the dissertation planning going? Vậy việc lập kế hoạch cho luận văn tiến triển thế nào rồi? Well, Dr. Schulman, I'm still having a lot of trouble deciding on title. Thưa tiến sĩ Suman, em vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn trong việc quyết định tên đề tài.
What we'll do is jot down some points that might help you in your decision. Điều chúng ta sẽ làm là ghi lại một số điểm có thể giúp em trong việc đưa ra quyết định. First of all, you have chosen your general topic area, haven't you? Trước hết, em đã chọn lĩnh vực chủ đề chung của mình rồi phải không? That was one of the areas you mentioned. Đó là một trong những lĩnh vực em đã đề cập. Now, what aspects of the course are you good at? Bây giờ, em giỏi những khía cạnh nào của khóa học? Well, I found computer modeling to be fascinating. Vâng, em thấy mô hình hóa máy tính rất hấp dẫn. I have no problem following what's being taught, whereas quite a few of my classmates find it difficult. Em không gặp vấn đề gì trong việc theo kịp những gì được dạy, trong khi khá nhiều bạn cùng lớp của em thấy khó khăn. Do you think these might be areas you could bring into your dissertation? Em có nghĩ đây có thể là những lĩnh vực mà em có thể đưa vào luận văn của mình không? You see, I feel I don't have sufficient background information. Thầy thấy đây, em cảm thấy mình không có đủ thông tin nền. I'm very weak at note-taking. Em rất yếu trong việc ghi chép. My teachers always used to say that. Các giáo viên của em luôn nói như vậy. Okay, thanks. Được à, cảm ơn thầy. You know, each week a different person studies a different topic and shares it with the group. Em biết đấy, mỗi tuần một người khác nhau nghiên cứu một chủ đề khác nhau và chia sẻ nó với nhóm. It really helps build confidence. Nó thực sự giúp xây dựng sự tự tin. I can see that. Em có thể thấy điều đó. The same ideas keep getting repeated in all the dissertations. Chúng cứ lặp đi lặp lại trong tất cả các luận văn. It's designed to give you a structured program over a number of weeks to develop your skills. Nó được thiết kế để cung cấp cho bạn một chương trình có cấu trúc trong vài tuần để phát triển các kỹ năng của bạn. Unfortunately, there are only a few places. Thật không may, chỉ có một vài chỗ. I know I've got to work on my study skills. Em biết mình phải rèn luyện kỹ năng học tập của mình. And then there are several study skills books you can consult. Và sau đó có một số sách kỹ năng học tập mà em có thể tham khảo. But the problem is, they are sometimes too general. Nhưng vấn đề là, đôi khi chúng quá chung chung. Yes, that's what I found. Vâng, đó là những gì em đã thấy. I've never done that before. Em chưa bao giờ làm điều đó trước đây. It's simple, but it really works because you have to write down key points in a small space. Nó đơn giản, nhưng nó thực sự hiệu quả vì em phải ghi các ý chính vào một không gian nhỏ. Read everything 3 times. Hãy đọc mọi thứ 3 lần. Well, if you establish good study skills at this stage, they'll be with you all your life. Vâng, nếu em hình thành các kỹ năng học tập tốt ở giai đoạn này, chúng sẽ theo em suốt đời. I need to talk things over. Em cần phải trao đổi mọi việc. Let's see. Để xem nào. I can see you virtually any time during the week, starting the 22nd of January. Tôi có thể gặp em gần như bất kỳ lúc nào trong tuần bắt đầu từ ngày 22 tháng 1, the Thursday. Thứ năm à. Good morning. Chào buổi sáng. In the last few lectures, I've been talking about the history of domestic building construction. Trong vài bài giảng trước, tôi đã nói về lịch sử xây dựng nhà ở. But today, I want to begin looking at some contemporary experimental designs for housing. Nhưng hôm nay, tôi muốn bắt đầu xem xét một số thiết kế thử nghiệm đương đại cho nhà ở. So, I'm going to start with a house, which is constructed more or less under the ground. Vì vậy, tôi sẽ bắt đầu với một ngôi nhà được xây dựng gần như hoàn toàn dưới lòng đất. And one of the interesting things about this project is that the owners, both professionals but not architects, wanted to be closely involved, so they decided to manage the project themselves. Và một trong những điều thú vị về dự án này là các chủ sở hữu, cả hai đều là chuyên gia nhưng không phải là kiến trúc sư, muốn tham gia sâu vào dự án, vì vậy họ quyết định tự quản lý dự án. Their chief aim was to create somewhere that was as environmentally friendly as possible. Mục tiêu chính của họ là tạo ra một nơi thân thiện với môi trường nhất có thể. But at the same time, they wanted to live somewhere peaceful. Nhưng đồng thời, họ muốn sống ở một nơi yên bình. They'd both grown up in a rural area and disliked urban life. Cả hai đều lớn lên ở một vùng nông thôn và không thích cuộc sống thành thị. So, the first thing they did was to look for a site. Vì vậy, điều đầu tiên họ làm là tìm kiếm một địa điểm. And they found a disused stone quarry in a beautiful area. Và họ đã tìm thấy một mỏ đá bỏ hoang trong một khu vực xinh đẹp. The price was relatively low. Giá cả tương đối thấp.
and they like the idea of recycling the land, so to speak. Và họ thích ý tưởng tái chế đất, có thể nói như vậy. And it wasn't productive any longer, either. Và nó cũng không còn sản xuất được nữa. The design was for a type of underground house. Thiết kế là cho một loại nhà dưới lòng đất. The design covered a large area. Thiết kế dành cho một khu vực rộng lớn. And the owners haven't bought a single item of new furniture. Và các chủ sở hữu đã không mua một món đồ nội thất mới nào. They just kept what they already had. Họ chỉ giữ lại những gì họ đã có. This is dealt with organically. Điều này được xử lý một cách hữu cơ. It's purified by being filtered through reed beds, which have been planted for that purpose in the garden. Nó được làm sạch bằng cách lọc qua các luống lau sậy, đã được trồng cho mục đích đó trong vườn. So the occupants of the house won't pollute the land or use any damaging chemicals. Vì vậy, những người ở trong nhà sẽ không gây ô nhiễm đất đai hoặc sử dụng bất kỳ hóa chất độc hại nào. And, as you know, this is very damaging to the environment. Và, như bạn biết, điều này rất có hại cho môi trường. In total, the house construction has released 70 tons of carbon dioxide into the air. Tổng cộng, việc xây dựng ngôi nhà đã thải ra 70 tấn carbon dioxide vào không khí. Now that's a frightening thought. Bây giờ đó là một ý nghĩ đáng sợ. However, once the initial environmental debt is cleared, and it's calculated this will take only 15 years, this underground house won't have any environmental cost. Tuy nhiên, một khi khoản nợ ban đầu về môi trường được xóa bỏ, và người ta đã tính toán rằng điều này sẽ chỉ mất 15 năm, ngôi nhà dưới lòng đất này sẽ không tốn bất cứ chi phí gì về mặt môi trường. Because, unlike ordinary houses, it is run in a way that is completely environmentally friendly. Bởi vì, không giống như những ngôi nhà thông thường, nó được vận hành theo cách hoàn toàn thân thiện với môi trường.